Em E, 20 tuổi. Em là một sinh viên. Gần đây do áp lực thi cử, em thỉnh thoảng bị đau dạ dày tái phát. Và em biết điều đó bởi cảm giác đau và hơi ở chua giống y hệt các cơn đau dạ dày trước đây. Em đi khám với mong muốn kiểm tra sức khỏe của mình. Em được chỉ định nội soi dạ dày. Đây là một kỹ thuật mà các bác sĩ sẽ đưa một camera vào qua miệng và dạ dày để xem tổn thương dạ dày của em là gì, loét hay xuất huyết chảy máu. Nếu ai đã từng nội soi dạ dày, họ sẽ ấn tượng sâu sắc vì bị nội soi đưa một cái ống vào trong miệng là cực kỳ khó chịu. Cảm giác buồn nôn, khó chịu liên tục khiến đây là một cảm giác nhớ đời. Vì vậy, em không muốn nội soi thường. Em muốn nội soi gây mê để không phải chịu cảm giác khó chịu ấy. 11 giờ 15 phút, em được tiêm thuốc gây mê Diprivan trước nội soi. Việc nội soi diễn ra nhanh chóng và thuận lợi. Kết thúc nội soi lúc 11 giờ 20 phút. Tuy nhiên, vấn đề bất thường xảy ra. 11 giờ 25 phút, em nổi ban đỏ và rét run toàn thân. Mạch 130 lần trên phút, huyết áp 80/50 mm thủy ngân. FiO2 tụt dần cho thấy tình trạng thiếu oxy. Nghe thanh quản có tiếng rít và bắt đầu nổi vân tím toàn thân. Vậy, điều gì đang xảy ra? Các bác sĩ ngay lập tức nhận ra đây là một tình trạng sốc phản vệ và có thể ảnh hưởng đến tính mạng. Sốc phản vệ là phản ứng của hệ miễn dịch với các tác nhân lạ, nhưng kết quả lại gây tổn thương thay vì bảo vệ cơ thể. Các phản ứng dựa trên immunoglobulin E hay IgE là một trong những lớp kháng thể chính bên cạnh các lớp khác là IgG, IgMA và IgM. Hầu hết các phản ứng dị ứng là qua trung gian IgE, đôi khi cũng được gọi là quá mất tức thì vì phản ứng xảy ra rất nhanh, chỉ được tính bằng phút. Về bản chất, dị ứng là các phản ứng với các phân tử từ bên ngoài cơ thể mà hầu hết mọi người không phản ứng với chúng, và thường là những phân tử đặc hiệu có từ những thứ mà bạn hít vào hoặc ăn vào như là đồ ăn, lông thú, bụi nhà, nấm mốc, thuốc và phấn hoa. Chúng có thể là những thứ bạn tiếp xúc trên da. Với trường hợp của em thì nguyên nhân gây dị ứng ở đây là thuốc gây mê. Các phân tử đặc hiệu này còn được gọi là kháng nguyên, và khi chúng gây ra phản ứng dị ứng, chúng được gọi là dị nguyên. Một phản ứng dị ứng có hai giai đoạn: tiếp xúc ban đầu hay mẫn cảm và tiếp xúc lần sau. Với lần sau thì tình hình trở nên nghiêm trọng hơn rất nhiều. Điều này cũng giải thích cho nhiều trường hợp tử vong do chủ quan. Ban đầu họ bị chỉ dị ứng nhẹ với một loại dị nguyên như thức ăn, tôm, cua, hải sản chẳng hạn. Lần sau họ vẫn ăn vì nghĩ phản ứng chỉ nhẹ thôi, không sao. Nhưng phản ứng lần sau diễn ra quá nhanh và nặng nề. Họ sưng nề mặt mũi, khó thở dữ dội và sốc nặng dẫn đến tử vong nếu không có ai bên cạnh cấp cứu kịp thời. Khi em được tiêm thuốc ngủ, các tế bào T giúp đỡ gắn vào một phân tử đặc hiệu trên thuốc ngủ và biến nó thành một dị nguyên. Đầu tiên, các tế bào miễn dịch bắt giữ và đưa phân tử kháng nguyên này vào các hạch bạch huyết. Điều này xảy ra cho dù người này có bị dị ứng hay không. Những tế bào này là tế bào trình diện kháng nguyên bởi vì chúng mang kháng nguyên và trình diện cho các tế bào T giúp đỡ tại các hạch bạch huyết. Tế bào tua gai và đại thực bào là ví dụ cho tế bào trình nguyện kháng nguyên. Trước khi tế bào T giúp đỡ gặp kháng nguyên, chúng cũng được gọi là T giúp đỡ chưa trưởng thành bởi vì dù được tạo ra để nhận diện kháng nguyên nhưng chúng chưa gặp kháng nguyên bao giờ. Khi T giúp đỡ chạm vào kháng nguyên, chúng gắn vào các phân tử đồng thời kích thích và chúng gây mới được các hoạt hóa và T giúp đỡ biến thành một loại T khác, thường là T2. Bằng mọi cách, tế bào TH2 được kích thích giải phóng một chút interleukin 4 và khiến tế bào B thực hiện quá trình chuyển lớp kháng thể, và do đó tế bào B chuyển hóa từ sản xuất kháng thể IgM sang IgE với đặc hiệu với dị nguyên thuốc ngủ đã được tiêm vào. Tế bào TH2 cũng kích thích interleukin 5 kích thích sản xuất và hoạt hóa bạch cầu hạt toàn, một loại bạch cầu hạt có khả năng phóng thích rất nhiều chất gây độc có thể tiêu diệt tế bào xâm nhập và cả tế bào trụ. Những kháng thể IgE đặc hiệu với các thuốc gây mê này có ái lực cao, do đó chúng giải phóng gắn lên bề mặt các tế bào mát. Các tế bào mát đã được trang bị cho trận chiến và sẵn sàng tham chiến cho lần sau. Lúc này là kết thúc pha mẫn cảm. Khi có trên hai kháng nguyên gắn vào tế bào mát để liên kết chéo các kháng thể IgE, khi đó mới báo hiệu tế bào mát phóng thích rất nhiều phân tử gây viêm gọi là chất trung gian, mà sau cùng chúng gây ra các tác động trong một phản ứng dị ứng. Một trong những chất trung gian chính được phóng thích trong phản ứng dị ứng là histamine. Histamine gắn với thụ thể H1 và làm co thắt cơ trơn thành phế quản, làm đường thở hẹp hơn và thở khó khăn hơn.
Nó cũng gây giãn mạch và làm tăng tính thâm thành mạch, nghĩa là khi đường kính mạch máu tăng và máu sẽ chảy đến vùng thâm nhiễm tăng, làm cho dịch theo thoát ra ngoài thành mạch máu tới mô kẽ, khoang giữa tế các bào, và điều này gây phù và sưng, cả nổi mày đay và phát ban. Ngoài các vitamin, các tế bào mát phóng thích các chất trung gian và gây viêm khác. Một số có khả năng hủy hoại bạch cỏ toan và các enzyme protease hủy phân protein thành các phân tử protein nhỏ. Tác động của các phân tử này gọi là các phản ứng pha sớm. Còn có phản ứng pha trễ xảy ra khoảng 8 đến 12 tiếng sau lần tiếp xúc. Vì vậy, không nhất thiết phải là các biểu hiện dị ứng sẽ biểu hiện ngay lập tức sau vài phút. Nhiều người dị ứng chỉ có các triệu chứng nhẹ như phát ban, chàm, viêm mũi dị ứng cũng như hen. Dù vậy, có những người khi tiếp xúc với những lượng lớn dị nguyên đặc hiệu có thể có phản ứng dị ứng rất nặng và nguy hiểm đến tính mạng. Tăng tính ấm thành mạch cùng với co thắt đường thở có thể khiến cơ thể không cung cấp đủ máu giàu oxy cho những cơ quan sống còn như não. Tình trạng gọi là sốc phản vệ. Em ngay lập tức được tiêm adrenaline 1/2 ống tiêm bắp, Solomerodol 40mg, một ống tiêm tĩnh mạch và duy trì adrenaline chuyển đến khoa hồi sức tích cực lúc 12 giờ. Điều trị có mắc type 1 có thể cần đến rất là nhiều thuốc. Kháng histamine giúp ngăn chặn tác động của histamine, từ đó giảm tính đấm thành mạch và giảm co thắt phế quản. Còn các corticoid dùng để giảm đau ứng viên, cũng như adrenaline được dùng trong các phản ứng nặng qua đường tiêm bắp có thể giúp co mạch và ngăn ngừa sốc phản vệ. Đây là thuốc hàng đầu trong cấp cứu sốc phản vệ nặng và nguy kịch. Nếu trong trường hợp nặng và nguy hiểm thì chăm sóc y tế là cực kỳ quan trọng. Bất cứ lúc nào bệnh nhân cũng có thể nguy hiểm tính mạng. Vì vậy, ME cần được theo dõi sát tại khoa hồi sức. Khi vào khoa hồi sức tích cực, tình trạng nguy hiểm đã qua, ME không còn khó thở, thở rít, không có cơ hô hấp, mạch 121 lần trên phút, huyết áp 125/70 mm thủy ngân, cho thấy là em đã được cấp cứu kịp thời. Kết quả khí máu cho thấy pH 7,46, PCO2 28, PO2 122, HCO3 19,9, lactat 6,5. Toàn chuyển hóa đã được bù trừ bằng hô hấp. Lactat tăng do sự giãn mạch thiếu oxy của tế bào. ME khát nước và có tình trạng cô đặc máu, hematocrit 42%. Nguyên nhân là do mất nước do mãn mạch. ME tiếp tục được duy trì adrenaline và bù dịch. Tình trạng ngày càng tốt lên. Lactat giảm từ 6,8 xuống 4,8 và 0,7, cho thấy tình trạng thiếu oxy của tế bào đã được cải thiện. ME được giảm dần nhiều adrenaline và một ngày sau được chuyển viện để theo dõi tiếp. Alo, các bạn tưởng đã hết video rồi đúng không? Xin chào mừng các bạn đến với chương trình Comment đi và bạn sẽ lên TV, hoặc thỉnh thoảng tôi sẽ post một vài thông tin thú vị cho các bạn. Nhớ subscribe nhé. Bolus, các bạn có để ý phản vệ và sốc phản vệ này có gì quen không? Trong tình trạng Covid lan rộng như ngày nay, phản vệ với vaccine Covid đang là một vấn đề mà mọi người rất quan tâm. Qua video, mọi người chắc cũng hiểu phản vệ không phải lỗi do ai cả. Bác sĩ không có lỗi và bệnh nhân cũng không. Chỉ là cơ thể bệnh nhân mất cảm với vaccine và tỷ lệ rất thấp, nhưng những người có cơ địa dị ứng với nhiều thứ thì có tỷ lệ phản vệ rất là cao. Hãy cẩn trọng. Phản vệ nguy cực nếu được cấp cứu kịp thời và đúng phác đồ thì vẫn có khả năng sống sót cao. Tuy nhiên, có những trường hợp rất là nặng và nhanh, chúng ta không dám nói trước được điều gì cả. Vì thế, hãy giữ gìn sức khỏe, hãy cẩn thận với vấn đề dị ứng của mình. Ok, mọi người cũng thấy đấy, thuốc giống như một con dao hai lưỡi, lúc nào chúng ta cũng có thể nguy cơ gặp phải tình trạng phản vệ. Trong tình trạng của ME, vì tránh cảm giác khó chịu trong cuộc nội soi, ME lựa chọn nội soi gây mê. Và tôi cũng thấu hiểu với trường hợp này vì tôi cũng đã từng nội soi rất là nhiều lần, cảm giác cực kỳ khó chịu, rất là khổ sở. Vì vậy, nội soi gây mô là một giải pháp và có lẽ nếu được chọn tôi cũng sẽ chọn. Tuy nhiên, chỉ là do may rủi. Có những người sẽ bị dị ứng với từng loại kháng nguyên và ME là người bị dị ứng như thế. Vì vậy, hãy cẩn thận với những loại thuốc của mình, và nếu các bạn đã là người có cơ địa dị ứng nhiều loại thứ, các bạn nên cẩn thận với từng loại thuốc khi sự đưa vào cơ thể của mình. Chúc các bạn luôn vui vẻ và mạnh khỏe. Ok, hết rồi đấy. Subscribe đi, năn nỉ mà.